Xin chào các bạn nhỏ, chúng mình cùng học từ vựng tiếng Anh tên nghề nghiệp nhé. Nghề phi công. Pilot. Pilot. Nông dân. Farmer. Farmer. Nghề bác sĩ. Doctor. Doctor. Kỹ sư. Engineer. Engineer. Ca sĩ. Singer. Singer. Nghề giáo viên. Teacher. Teacher. Nghề tài xế. Driver. Driver. Nhà sĩ. Dentist. Dentist. Nghề kế toán. Accountant. Accountant. Nghề cảnh sát. Police. Police. Bộ đội. Soldier. Soldier. Nghề kiến trúc sư. Architect. Architect. Vũ công. Dancer. Dancer. Thợ làm tóc. Hairdresser. Hairdresser. Lính cứu hỏa. Fireman. Fireman. Thợ xây dựng. Builder. Builder. Nghề luật sư. Lawyer. Lawyer. Nghề y tá. Nurse. Nurse. Thợ chụp ảnh. Photographer. Photographer. Nghề công nhân. Worker. Worker.